Xin kính chào quý vị, chúng tôi là bác sĩ Phan Gia Quan, rất hân hoan chào đón quý vị đến chương trình Sức khỏe và đời sống. Thưa quý vị, thì hôm nay chúng tôi bàn về với quý vị một cái đề tài mà nhiều khi chúng ta không có để ý đến là cái vấn đề uống rượu. Thì uống rượu nó có những cái lợi và những cái hại như thế nào? Thì nhiều khi chúng ta cũng có nghe qua là nó có những cái lợi ích về bệnh tim, hoặc là nó có những cái sự tổn hại đến cái gan của chúng ta. Thì chúng tôi hôm nay muốn tìm hiểu thêm chi tiết về cái vấn đề này với sự giúp đỡ của bác sĩ Victor Magical. Bác sĩ Magical là một chuyên gia về bệnh gan tại Đại học UT, tại dưới Medical Center. Hôm nay đến với chúng ta, bàn thêm với chúng ta về vấn đề này. Dr. Magical, thank you for being on our show. Oh, no, thank you for the invitation. Yeah. So today we're going to try and explore alcoholic liver disease. So I know that alcohol can cause hepatitis. So can you just tell our audience what is hepatitis? Well, hepatitis is nothing else than an inflammation inside of the liver that many times can be caused by different causes. So commonly we tend to associate that inflammation with an infection, usually hepatitis B or hepatitis C, but it's well known that other toxins such as alcohol can also induce a type of chemical hepatitis in the liver. Vâng, thưa quý vị, thì là cái câu hỏi đầu tiên chúng tôi đặt ra với bác sĩ Magical là không biết rằng là cái bệnh gan của chúng ta bị viêm là như thế nào. Thì ông cho biết là cái bệnh viêm gan và cái bệnh trong cái trạng thái gan của chúng ta bị viêm mà thông thường thì có nhiều cái lý do khác nhau mang lại cái hậu quả là gan bị viêm. Và chúng ta thường hay thấy là cái bị bệnh viêm gan B, viêm gan C, nhưng mà ông cũng cho biết rằng là uống rượu cũng có thể làm cho gan của chúng ta bị viêm. Thì nó là một cái hóa chất mà cái gan của chúng ta phải tiêu thụ và làm cho nó bị viêm. Thì như vậy chúng tôi mới đặt câu hỏi là nếu như mà rượu có thể làm cho gan của chúng ta bị viêm thì là làm cách nào, hoặc là cái rượu nó làm gì với cái gan của chúng ta để cho cái gan của chúng ta bị viêm? So how does alcohol causes the hepatitis or liver disease? So it's interesting, but it is a combination of factors. We know that one of the most important factors is the amount of alcohol consumed, but now we understand better that appears to be some genetic predisposition to develop organ damage, in this case evidence of hepatitis. So it's the combination of these two factors that plays a major role in who is going to develop serious damage from the alcohol use. Thưa quý vị, thì là đối với cái vấn đề mà cái rượu nó làm cái hại cái gan của chúng ta như thế nào, thì bác sĩ Magical cho biết rằng là có hai cái yếu tố. Cái yếu tố đầu tiên có lẽ là cái mức độ rượu mà chúng ta uống vào, chúng ta uống bao nhiêu rượu thì người ta cũng biết được là uống bao nhiêu là sẽ có ảnh hưởng như thế nào tới cái mạng sống của chúng ta và tới cái bệnh viêm gan. Và ông cũng cho biết rằng là ngoài ra còn có một cái yếu tố về di truyền, là có những cái người nhiều khi về vấn đề di truyền họ lại dễ bị ảnh hưởng của rượu hơn là những người khác, đưa đến cái vấn đề bị viêm gan nhiều hơn chẳng hạn. Thì như vậy thì là nếu như mà uống rượu và cái mức độ mình uống bao nhiêu thì là sẽ làm cho gan của chúng ta bị viêm, là cái câu hỏi mà chắc quý vị cũng muốn tìm hiểu. Thì chúng tôi sẽ đặt với bác sĩ Magical. So how much alcohol does one have to drink before it causes liver damage? That's a very good question. So and I think that the most important concept now is the fact that it appears that females and male patients have a different tolerance to the alcohol, and that has to do with the ability of men to produce an enzyme that helps us to metabolize the alcohol and avoid its absorption, which unfortunately women do not have that capability. So then we say that probably having a couple of drinks or more than a couple of drinks on a daily basis may be enough to just cause significant liver damage in a woman, while for a man you need to exceed probably about 4 to 5 regular drinks on a daily basis. And a drink, we would say like a beer or? Good. So normally we talk about the same content of alcohol, which is around 10 grams in a glass of wine, or also in a beer, in a can of beer, or in a beer bottle, and it's about the same as mixed drink. So essentially the amount of alcohol is equivalent.
Vâng, thưa quý vị, thì là nói về cái vấn đề là phải uống bao nhiêu rượu thì mới làm cho cái gan của chúng ta bị hư hại, thì là bác sĩ Magical cho biết rằng là có lẽ phụ nữ thì lại là có khác hơn với phái nam một chút xíu, là họ uống ít rượu hơn nhưng mà họ lại bị bệnh gan nhiều hơn là phái nam. Thì đối với phụ nữ mà uống nhiều hơn 1-2 ly rượu chát hoặc là 1-2 lon bia, coi như là một cái phần nước uống là 1 lon bia hoặc là 1 ly rượu từ 4 đến 5 ounce chẳng hạn, hoặc là một cái shot của rượu mạnh, thì là uống hơn 1-2 ly hoặc 1-2 lon bia mỗi ngày thì có thể làm cho những người phụ nữ bị bệnh gan và có thể đưa tới vấn đề viêm gan và chai gan. Còn phái nam thì nhiều khi có thể chịu đựng nhiều hơn một chút xíu, có thể uống tới nhiều, có lẽ là phải hơn 3-4 ly hoặc là 3-4 lon bia một ngày, thì là uống lâu, thời gian lâu dài thì là sẽ bị viêm gan và đưa đến cái vấn đề bị chai gan. Thì như vậy là chúng tôi muốn hỏi là như vậy thì nếu như mà cái gan nó có thể là uống rượu làm cho gan của chúng ta bị viêm thì không biết cái triệu chứng của nó là như thế nào? So if alcohol, if a person drinks more than 4 drinks per day for a guy, for example, then they might have some alcoholic hepatitis. They increase the risk of developing alcoholic liver disease in the long run. Now, what we're beginning to understand better is the fact that at some point people become susceptible to developing this specific presentation, which is what we call alcoholic hepatitis, in which usually people tend to be drinking on a regular basis for a good period of time that usually goes at least 90 days. And if they drink on a regular basis, at some point they develop clinical evidence of alcoholic hepatitis. And then typically patients have some symptoms, they feel malaise, tiredness, they may even develop some low-grade fever. And if we do laboratory studies, we can find evidence of leukocytosis. So those are the typical features of a patient developing this acute alcoholic hepatitis, which usually it pinpoints to a more aggressive damage in the liver. And then this seems to be an important condition, because once the patients develop this acute alcoholic hepatitis, so the risk of mortality is significantly increased in the patient. So the acute hepatitis you're talking about, they have to drink a lot at one time, or do they drink 4 drinks a day usually for if they are drinking 3 months? If they are drinking about that, and then they are drinking for a period of 3 to 6 months on a regular basis, they may develop this complication. And as a matter of fact, that's how most patients with chronic alcohol use ended up discovering that they have an alcohol problem. Is once they develop the alcoholic hepatitis, that usually prompt them to seek medical attention, and then they come into the hospital. Thưa quý vị, thì là nói về cái vấn đề uống rượu, bao nhiêu rượu và rượu làm gan bị viêm như thế nào, thì bác sĩ Magical cho biết rằng là ví dụ một người mà uống 4 ly bia, 4 lon bia hàng ngày, uống như vậy từ 3 tới 6 tháng chẳng hạn, thì là đã tăng cái xác suất họ bị bệnh gan liên quan đến vấn đề rượu. Và một trong những cái căn bệnh mà cấp tính với vấn đề uống rượu nhiều, hoặc là những người uống nhiều hơn như vậy, thay vì uống hàng ngày thì họ uống một tuần 2-3 lần mà uống rất là nhiều, thì lại có thể đưa đến vấn đề là bị viêm gan cấp tính vì uống rượu. Thì thường thì người ta có thể bị đau bụng hoặc là bị sốt, xong rồi bị bạch huyết cầu nó tăng lên. Thành ra là có rất là nhiều người uống rượu thường xuyên mà không biết là mình bị bệnh về ảnh hưởng tới gan vì rượu, cho tới khi họ bị viêm vì uống rượu. Vì khi mà bị viêm như vậy thì tăng xác suất người ta bị thiệt mạng vì cái vấn đề uống rượu. Như vậy thì là và khi mà bị viêm như vậy thì nó có thể phát triển nặng hơn. Thành ra tôi muốn hỏi bác sĩ Magical là nếu như mà chúng ta bị cái vấn đề bị viêm gan vì rượu cấp tính, hoặc là vì uống lâu năm mà uống nhiều như vậy, thì là những cái biến chứng của nó là như thế nào? So if somebody has alcoholic hepatitis, or they've been drinking chronically for many years, is there like a terrible consequences to their condition? What will it do to the liver? Can it cause cirrhosis or any kind of problems? Well, that's an interesting question. But so a vast majority of patients who are consuming alcohol on a regular basis, so a vast majority, about probably 80%, are going to develop some accumulation of fat in the liver, which is probably the most common finding in a chronic drinker. But many of them, despite having that, they only manifest with a mild elevation in their liver enzymes, and they do
not have an increased risk of developing a serious complication. The problem is that once they develop this bout of alcoholic hepatitis, so we're talking about a different ball game. So then that condition triggers a lot of changes, particularly the development of the jaundice and the enlargement of the liver and the appearance of other symptoms that usually pertain the fact that they have a more serious condition. That's essentially the big difference between that and the chronic alcohol use, in which there is only a mild presence of steatosis and sometimes a mild elevation. If we capture or if we diagnose that in most patients, we can prevent more serious damage. But the reality is that when patients have no symptoms, and when patients are feeling otherwise healthy, they do not seek medical attention. That's unfortunately the reality with alcoholic liver disease. Vâng, thưa quý vị, thì là bác sĩ Machiko cho biết là đối với những người mà bị uống rượu và có bệnh gan thì nhiều khi đa số họ không có triệu chứng gì hết, thành ra là họ lại không có đi khám bác sĩ của họ. Nhưng mà nếu một người mà uống nhiều và hơn 4 lon bia hoặc là 4 ly rượu mỗi ngày, uống trong thời gian lâu dài thì nhiều khi đa số là có bị mỡ trong gan, thì đó là một cái vấn đề thông thường nhất là khi mà chúng ta uống rượu. Nhưng mà rồi thì là có một số nó vẫn sẽ bị viêm gan và từ từ sẽ đưa đến vấn đề chai gan. Nhưng mà có những người uống nhiều, lâu lâu lại uống nhiều, xong rồi đưa tới vấn đề bị viêm gan cấp tính vì rượu, nhưng bị tới nhiều lần thì nó lại gia tăng cái vấn đề cái cơ nguy bị cái bệnh gan của họ phát triển nặng hơn. Thành ra như vậy thì chúng tôi muốn hỏi rằng là nếu như mà một người mà thí dụ như weekend hoặc là ở tại một bữa tiệc nào đó họ uống nửa chai rượu mạnh hoặc là uống 12 tới 24 lon bia thì lại là có ảnh hưởng như thế nào? So what happens if a person say at a party where they drink half a bottle of liquor or drink 12 to 24 beers in one episode? So can that cause alcoholic hepatitis? That usually doesn't trigger the event. We're talking about patients that have a chronic use of alcohol, and then many times what happens is that patients have a long history of alcohol use, and at some point when they're in one of these binges of drinking, that usually increases the risk of developing this complication, the acute alcoholic hepatitis. But so an occasional excess, the typical college student that drinks, so it's probably not going to trigger that acute alcoholic hepatitis. So it's a different setting. But now we understand that people who have this predisposition and have developed, for example, non-alcoholic liver disease, if they get into the habit of start drinking, maybe with a lesser amount of alcohol, they may start developing complications. Vâng, thưa quý vị, thì là khi mà nói đến một người mà đi lâu lâu mới ăn tiệc rồi uống nhiều rượu thì thường như vậy thì nó không có làm cho cái gan của họ bị viêm nặng mà như cái vấn đề mà chúng ta bàn. Nhưng mà đối với những người nào mà uống rượu thường xuyên xong rồi lại lâu lâu lại uống nhiều lên như vậy thì là đôi khi nó có thể làm cho họ bị bệnh cái viêm gan vì rượu cấp tính và có thể đưa đến những cái hậu quả không tốt cho sức khỏe của họ. Thì trong phần 2 của chương trình chúng tôi muốn tìm hiểu thêm là những cái biến chứng của cái vấn đề khi mà bị bệnh viêm gan cấp tính vì rượu và không biết có cách nào để điều trị hay không. Thì là mong quý vị tiếp tục theo dõi chương trình của chúng tôi.